Đây là bản tin Arsenal ngày 18 tháng 12. Clip ngày hôm nay sẽ cập nhật những thông tin hấp dẫn nhất về pháo thủ trong giai đoạn trước khi các giải đấu lớn trở lại. Hãy cùng bắt đầu ngay bây giờ. Vào đêm ngày hôm qua, pháo thủ thành London đã có màn chạm trán vô cùng hấp dẫn trước Juventus trên sân nhà Emirates. Trong trận đấu này, đoàn quân của huấn luyện viên Mikel Arteta đã chào đón sự trở lại của rất nhiều những cái tên từ World Cup như Ramsdale, Ben White, Partey và Saka. Tuy vậy, Arsenal đã không thể có được kết quả tốt như những trận giao hữu trước. Các tiền đạo im hơi lặng tiếng, trong khi hàng phòng ngự mất tập trung ở một vài tình huống, dẫn tới kết quả thua 0-2 chung cuộc dành cho pháo thủ. Không những vậy, Reiss Nelson còn gặp một chấn thương và phải rời sân từ sớm. 10 ngày sau cuộc đối đầu với đội bóng xứ sở mì ống, pháo thủ thành London sẽ có trận đấu ở vòng 17 ngoại hạng Anh khi tiếp đón West Ham trên sân nhà Emirates. Hy vọng thầy trò huấn luyện viên Mikel Arteta sẽ chơi tốt như trong giai đoạn đầu mùa giải và có được thắng lợi. Tháng 10 vừa qua, những người hâm mộ pháo thủ đã bàng hoàng khi nghe tin hậu vệ thuộc biên chế Arsenal Pablo Mari bị đâm trong một vụ xô xát. Trung vệ hiện đang chơi ở Italia cho câu lạc bộ Monza theo một bản hợp đồng cho mượn đã ngay lập tức phải phẫu thuật và dự kiến cần 4 tháng để hồi phục. Tuy vậy, rất may cho cầu thủ người Tây Ban Nha và câu lạc bộ thành London khi mới đây Mari đã trở lại tập luyện sớm hơn dự kiến. Theo ghi nhận từ sân tập của đội bóng Italia, trung vệ 29 tuổi đã hoàn toàn khỏe mạnh và theo được hết những bài tập cùng đồng đội. Không loại trừ khả năng hậu vệ này sẽ được sử dụng ngay khi Serie A quay trở lại. Được biết, Pablo Mari đã đá cho Arsenal từ năm 2019 nhưng mới chỉ chơi cho pháo thủ thành London vỏn vẹn 19 trận. Anh không được huấn luyện viên Mikel Arteta trọng dụng và đã bị đẩy đi cho mượn trong 2 mùa giải gần đây. Pháo thủ thành London mới đây đã đón nhận thêm một cầu thủ có cơ hội bước chân vào nghiệp cầm quân từ khi còn rất trẻ, đó chính là hậu vệ Alexander Zinchenko. Được biết, cầu thủ người Ukraine đã được cấp bằng huấn luyện viên Diploma loại B và giờ đây đã có thể dẫn dắt các câu lạc bộ hạng 2 và hạng 3 ở quê nhà Ukraine. Tất nhiên, để có thể huấn luyện những đội bóng lớn hơn, Zinchenko sẽ cần thêm nhiều bằng cấp và kinh nghiệm. Tuy nhiên, thành tích vừa rồi cũng rất đáng ghi nhận với cựu cầu thủ của Manchester City. Hậu vệ Đông Âu mới chuyển tới sân Emirates từ mùa hè và đã ngay lập tức có những đóng góp đáng kể cho thành tích của Arsenal. Mới đây, trong một cuộc phỏng vấn, cầu thủ 26 tuổi đã không tiếc lời ca ngợi Mikel Arteta. Khi được hỏi về chiến lược gia 40 tuổi, hậu vệ đa năng của pháo thủ cho biết: "Khi tôi đến Manchester City, ông ấy đã sẵn sàng trở thành huấn luyện viên trưởng ngay từ ngày đầu tiên. Từng lời khuyên của ông ấy đều rất quan trọng, đó chính xác là những gì cầu thủ muốn nghe, đặc biệt là đối với các cầu thủ trẻ. Tôi rất ngạc nhiên kể từ khi đến Arsenal, ông ấy rõ ràng đã tiến bộ kể từ lần cuối tôi gặp ông ấy ở Manchester City. Ông ấy thật tuyệt vời, tôi hy vọng và tôi chắc chắn rằng Mikel Arteta sẽ còn đi lên." Trước khi giải Ngoại hạng Anh tạm nghỉ để nhường chỗ cho World Cup, hai đội bóng đang dẫn đầu bảng xếp hạng là Arsenal và Manchester City. Đây đương nhiên là những cái tên được đánh giá cao nhất cho ngôi vương Premier League vào cuối mùa giải. Mới đây, một cầu thủ từng chơi cho cả pháo thủ thành London và đội chủ sân Etihad là Ryan Clichy đã lên tiếng so sánh hai câu lạc bộ của mình. Khi được hỏi về đoàn quân của huấn luyện viên Mikel Arteta, hậu vệ người Pháp cho biết: "Arsenal đang làm mọi thứ một cách hoàn hảo kể từ đầu mùa giải và tôi thực sự hy vọng họ có thể đi đến cùng, bởi vì đó là một câu lạc bộ tốt và một huấn luyện viên xứng đáng mang lại thành công cho đội bóng này." Tuy vậy, cầu thủ 37 tuổi cũng không hề đánh giá thấp khả năng của đương kim vô địch giải Ngoại hạng. Manchester City thực sự mạnh về tổng thể bởi vì họ đã ở trên đỉnh cao quá lâu rồi. Đã 10 năm kể từ khi họ chơi ổn định, vì vậy bạn không thể loại bỏ họ. Nhưng tôi nghĩ Arsenal có một cơ hội tuyệt vời. Bạn biết đấy, vài tuần tới sẽ thực sự quan trọng và nếu có một đội thực sự có thể thách thức Manchester City năm nay thì đó chính là pháo thủ thành London. Trong những năm vừa qua, Manchester City chính là tập thể có chất lượng đội hình và giành nhiều thành công nhất xứ sở sương mù. Tuy vậy, để có thể chinh phục chiếc cúp Champions League danh giá và chống lại sự vươn lên của các đối thủ trong nước, huấn luyện viên Pep Guardiola đang có kế hoạch bạo chi để đem thêm nhiều ngôi sao nữa về sân Etihad. Theo tờ 90 phút, sau sự thành công của bản hợp đồng Erling Haaland, ban lãnh đạo Manchester City rất tin tưởng vào tài nhìn người của chiến lược gia người Tây Ban Nha và đã sẵn sàng chi tiền cho ông nâng cấp đội hình. Được biết, hai bom tấn tiếp theo mà Pep đã khao khát đó là bộ đôi của tam sư Bukayo Saka và Jude Bellingham. Về phía ngôi sao của Arsenal, dù đã nhiều lần bày tỏ tình yêu với pháo thủ, nhưng hợp đồng hiện tại giữa Saka và đội bóng chủ quản chỉ còn hiệu lực tới năm 2024. Việc gia hạn của đôi bên đã bị trì hoãn do ảnh hưởng của World Cup và điều này đã đẩy phần bất lợi về phía pháo thủ thành London. Được biết, nửa xanh thành Manchester sẵn sàng bỏ ra một số tiền lớn để đem về một trong những tài năng trẻ sáng giá nhất của xứ sở sương mù hiện tại. Không những vậy, đội chủ sân Etihad sẵn sàng biến Bukayo Saka trở thành người được hưởng lương cao nhất câu lạc bộ.
Chắc chắn những thông tin trên sẽ khiến cho huấn luyện viên Mikel Arteta không thể ngồi yên. Được biết, Saka hiện nhận một mức lương tương đối thấp ở sân Emirates và quá khứ cũng từng chứng kiến rất nhiều ngôi sao từ bỏ pháo thủ để đến với Manchester City. Những cái tên nổi tiếng nhất có thể kể đến Sami Nasri, Bakary Sagna, Adebayor, Glenn Clichy và đặc biệt nhất khi huấn luyện viên hiện tại của pháo thủ là Mikel Arteta cũng đã từng chuyển tới Etihad làm trợ lý huấn luyện viên sau khi giải nghệ cho màu áo Arsenal. Trong những mùa giải gần đây, Arsenal luôn rất mát tay trong việc mua những tài năng trẻ để đào tạo rồi sau đó sử dụng trong đội hình chính thức. Mới đây, tờ báo uy tín AS của Tây Ban Nha đã loan tin rằng pháo thủ thành London đã nhắm tiếp một trong những thần đồng của bóng đá nước này, đó là Ivan Fresneda. Được biết, cầu thủ sinh năm 2004 hiện đang thuộc biên chế câu lạc bộ Real Valladolid và có vị trí sở trường là hậu vệ cánh phải. Tài năng này đã được ra mắt La Liga vào năm ngoái và đã có 6 trận ra sân kể từ đầu mùa giải năm nay. Màn trình diễn tốt của Ivan Fresneda đã thu hút khá nhiều ông lớn của bóng đá châu Âu, trong đó có cả Arsenal. Mức phí phá vỡ hợp đồng của cầu thủ trẻ hiện ở mức 30 triệu bảng và nếu duyệt chi số tiền này để có được thần đồng của bóng đá Tây Ban Nha, đội chủ sân Emirates hứa hẹn sẽ có thêm một nhân tố đầy tiềm năng trong tương lai. Bỏ lại những lùm xùm ở World Cup 2022, trung vệ Ben White mới đây đã được vinh danh ở hạng mục cầu thủ xuất sắc nhất tháng 11 của Arsenal. Hậu vệ 25 tuổi nhận được 45% số phiếu bầu và xếp trên hai người đồng đội là Martin Odegaard và Gabriel Magalhaes. Cầu thủ số 4 có 3 lần ra sân trong tháng trước và giúp đội chủ sân Emirates sạch lưới trong tất cả các trận đấu đó. Những màn thể hiện tốt trước Wolves, Zurich và đặc biệt là Chelsea đã giúp cho cựu cầu thủ Brighton được vinh danh ở hạng mục cá nhân. Thị trường chuyển nhượng mùa đông sắp mở cửa và ưu tiên hàng đầu của pháo thủ hiện tại là một cái tên trên hàng công. Huấn luyện viên Mikel Arteta cần một cầu thủ còn trẻ, thích nghi nhanh với giải ngoại hạng và có thể đảm bảo hiệu suất đầu ra bàn thắng cho đội chủ sân Emirates. Xem xét tất cả các tiêu chí đó, mới đây giám đốc thể thao Edu và các cộng sự đã quay trở lại mục tiêu Pedro Neto của Wolves. Chân chạy cánh người Bồ Đào Nha là cái tên được đồn đoán với pháo thủ từ mùa hè, nhưng mức giá 50 triệu bảng mà bầy sói đưa ra đã khiến cho Arsenal phải chùn chân. Được biết, Pedro Neto có vị trí sở trường là tiền vệ cánh và đã có 100 trận chơi cho Wolverhampton trong 4 mùa giải vừa qua. Tốc độ tốt, khả năng kết nối với đồng đội cùng những đường chuyền có độ chuẩn xác cao là những điểm mạnh nhất của cầu thủ người Bồ Đào Nha. Clip ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ cho kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.